Chào các bạn, hôm nay Tú Dân Cooking vào bếp làm bánh mì phô mai. Bột mì mình rây mịn, thêm đường, thêm men, mình trộn đều, rồi thêm muối. Bắt đầu trộn bột với tốc độ thấp nhất, mình cho từ từ sữa tươi không đường đã để thật lạnh vào, mình trộn đều. Rồi cho trứng gà cũng đã để thật lạnh vào, trộn thật đều. Khi bột đã thấm đều trứng và sữa thì mình dừng lại, vét sạch hành âu, đậy kín nắp rồi để bột nghỉ 20 phút. Lúc này nếu nhiệt độ phòng nóng hơn 28 độ C thì mình sẽ để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh. Sau thời gian nghỉ, mình cho whipping cream đã để lạnh vào và bắt đầu nhồi bột với tốc độ thấp nhất. Nhồi thật đều. Rồi cho từ từ bơ lạnh các hạt lựu vào. Tiếp tục nhồi bột với tốc độ thấp nhất. Khi bơ đã tan hết thì mình tăng lên tốc độ trung bình thấp, rồi nhồi thêm khoảng 5 phút nữa. Thì dừng lại, vét sạch hành âu, đậy kín bột và cho bột nghỉ 30 phút. Mình tiếp tục để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh để bột được lạnh sâu. Sau thời gian nghỉ, mình tiếp tục nhồi bột, bắt đầu với tốc độ thấp nhất. Mình tăng dần lên mức trung bình thấp. Rồi mức trung bình cao. Rồi đến mức cao nhất. Mình nhồi đến khi bột bắt đầu tách khỏi thành âu thì dừng lại, mình vét sạch thành âu. Rồi tiếp tục nhồi cho đến khi bột kéo được màng mỏng. Bột nhồi đạt sẽ bóng dẻo căng mịn, không bị nóng và kéo được màng mỏng. Xoa bột áo vào hai lòng bàn tay, mình lấy bột ra khỏi âu nhồi. Vê tròn khối bột. Để bột vào âu. Đậy kín mặt bột, mình ủ cho đến khi bột nở gấp đôi. Trong thời gian chờ bột nở, mình chuẩn bị nhân phô mai. Mời các bạn xem cách làm nhân phô mai trong video chi khóa tạc mình đã chia sẻ trước video này. Với một công thức trong video vừa đủ để làm nhân cho 12 cái bánh. Nếu các bạn thích bánh có nhiều nhân hơn thì hãy làm gấp rưỡi nguyên liệu ha các bạn. Bột nở đạt là khi vết lõm không đàn hồi. Mình đấm xẹp các bọt khí lớn. Bột lúc này rất dai và có nhiều rễ tre mịn như tơ.
Mình bê tròn khối bột để dễ chia bột. Mình chia bột thành 12 phần bằng nhau. Dùng một lượng bột áo vừa đủ để thấm khô bột và để xoa tay. Mình bê tròn từng viên bột. Đậy kín mặt bột, mình để bột nghỉ 15 phút. Sau thời gian nghỉ, mình bắt đầu tạo hình. Mình cán dẹt viên bột. Cán xẹp các bóng khí ở rìa bột. Mình cân khoảng 10 g nhân phô mai vào chính giữa miếng bột, rồi mình túm mép bột. Mình dán mép bột thật kỹ để phần nhân không bị xì ra ngoài. Mình vê tròn viên bột. Rồi đặt lên khay có lót giấy chống dính. Mình đậy kín mặt bột rồi ủ cho bột nở gần gấp đôi, khoảng 85%, thì bắt đầu chuẩn bị nướng bánh. Nhưng vì muốn cho bánh thơm ngon hơn và có kết cấu đẹp hơn, nên mình sẽ để khay bột vào ngăn mát tủ lạnh qua đêm. Phần nhân này mình cho vào túi tam giác, rồi cũng để vào ngăn mát tủ lạnh qua đêm để sử dụng trước khi nướng bánh. Đây là bột mình đã ủ trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 18 tiếng. Bột vẫn chưa nở đạt, nên mình tiếp tục ủ cho đến khi bột nở đạt. Khi bánh đã nở đạt, mình làm nóng lò với nhiệt độ 180 độ C trong 20 phút 2 lửa. Mình khuấy tan một lòng đỏ trứng gà với một muỗng cà phê sữa tươi không đường để quét mặt bánh. Mặt bánh quét xong rồi, mình rắc lên một lớp mè. Rồi dùng kéo mình cắt đứt lớp bột phía trên. Phần nhân phô mai để ở ngăn mát, mình đã lấy ra để ở nhiệt độ phòng. Bây giờ mình sẽ bơm vào mỗi bánh khoảng 10 g nhân nữa. Nhân bơm xong rồi thì mình xịt nước ướt đẫm mặt bánh rồi mới đưa khay bánh vào lò. Mình nướng bánh với nhiệt độ 170 đến 180 độ C trong 30 phút. 2 lửa, khay bánh đặt ở giữa lò. Bánh chín vàng mặt mình lấy ra ngoài, rồi chuyển bánh lên rắc để thật nguội. Bánh đã nguội, mình cho bánh vào hộp đậy kín nắp, bảo quản ở nhiệt độ phòng được 1 ngày. Bánh ăn ngon nhất là trong ngày ha các bạn. Sau đó có thể để bánh vào ngăn mát tủ lạnh được từ 1 đến 2 ngày. Khi ăn, làm nóng bánh ở nhiệt độ 110 độ C trong 10 phút. Bánh vẫn sẽ rất ngon.
Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ Tú Vân Cooking và hãy nhấn nút chuông kế bên để nhận được thông báo khi có video mới các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào.